Đây, chồi non đã xuất hiện ha, sau 25 ngày và rễ non ra rất là nhiều. Nếu các bạn khi mà nó đã ra được nhiều rễ thế này rồi thì chúng ta sẽ đem trồng nó lại ha, trồng nó xuống được một cái thế hệ mới. Đây các bạn, đối với những cành thủy tiên đã già và không phát triển, nếu muốn nhân giống chúng ta sẽ cắt nó ra. Mình lấy ví dụ như cành này ha, thì hôm nay mình sẽ cắt cái cành này ra để hướng dẫn mấy bạn nhân giống nó một cách rất đơn giản, hiệu quả và nhanh chóng. Đây, chúng ta sử dụng một tép tỏi nhỏ cùng với một phần của củ gừng. Mấy bạn lấy một phần bằng đầu ngón tay là được ha. Sát nhuyễn. Mục đích sát nhuyễn là chúng ta để dễ đâm ra thôi mấy bạn. Còn nếu mấy bạn ở nhà mấy bạn có máy xay xay tỏi xay tiêu á, thì mấy bạn xay nó sẽ tốt hơn ha. Đâm nhuyễn cái tỏi với gừng này ra nha các bạn. Tỏi có tính sát khuẩn, gừng có tính nóng ẩm sẽ kích thích rễ lan ra nhanh hơn. Chúng ta cho vào một cái ly hay là cái gì cũng được ha, để miễn sao mà chúng ta ngâm được cái gốc lan của mình xuống dưới đây là được các bạn. Cho mình vào khoảng 200 ml nước ấm. Khuấy đều hỗn hợp này lên ha. Các bạn dùng một cái kéo bén ha, cắt để cái vết cắt được ngọt nhất. Cắt ra và lột bỏ những cái vỏ của lá già đã hư. Mấy bạn tránh ảnh hưởng đến cái chồi non ở trong cái nhánh này nha. Đây sẽ là một cái cây con của chúng ta. Nha các bạn, mình sẽ ngâm cái cành lan này vào trong cái hỗn hợp nước mà chúng ta đã chuẩn bị sẵn. Chúng ta ngâm trong vòng khoảng 1 giờ. Sau 1 giờ chúng ta lấy cái cành này ra ha, để lên một cái khăn cho ráo nước. Đây, mình sử dụng một cái hũ nhựa nha các bạn, đã phép 4 lỗ ở trên nắp để cho nó được thoát không khí ha, và phép một lỗ ở cách đáy khoảng 2 cm, nhằm mục đích là cho nước ở trong lên tới đây nó sẽ chảy ra ngoài ha, nó không có dâng lên cao nữa. Ở đây mình sẽ sử dụng vỏ dừa nha các bạn. Đây, nếu mấy bạn có dính rừng rong rừng thì càng tốt ha. Của mình hiện tại thì mình chỉ có cái vỏ dừa thôi. Mình xé nhỏ nó ra nha các bạn. Ở lớp phía dưới thì không cần phải nhỏ lắm, nhưng mà lớp phía trên tiếp xúc với cái cành lan của chúng ta thì chúng ta nên xé nhỏ và nhuyễn ra ha, thay cho cái lớp rong rừng. Mấy bạn nhớ là phải lót cho nó cao hơn cái lỗ mà chúng ta khoét nha các bạn, để cho cái nước nó không có ngập tới cành lan của chúng ta ha. Vỏ dừa hoặc là rong rừng thì mấy bạn đều phải rửa hết, rửa mới sử dụng nha các bạn. Xé nhuyễn nha.
trong cái chỗ mà tiếp xúc với cái cây lan của chúng ta. Và để cái chồi non, cái ki non hướng lên phía trên nha các bạn. Các bạn nhớ là không được lắp lên cái cành lan của chúng ta ha. Và dùng nước tưới sơ qua một lượt, tại vì vỏ dừa thì chúng ta cũng đã ngâm nước ướt rồi. Và chế vào nước, chế nước vào cho tới cái lỗ mà chúng ta đã phét rồi đó, để cho nó tạo cái độ ẩm liên tục cho cái cành lan của chúng ta. Khi mà hầu như là nước này mấy bạn để thì nó cũng không có giật đâu, miễn sao mà đừng cho nó ngập cái cành lan của chúng ta là được nha các bạn. Và đậy nắp lại ha, để tạo một cái nhà kính mini cho cái cành lan của chúng ta. Đậy lại như thế này và để vào nơi thoáng mát, không có ánh nắng trực tiếp. Và sau 25 ngày chồi non đã xuất hiện. Chúng ta có thể không tưới trong khoảng thời gian này, do ở phía dưới cái hũ của chúng ta vẫn còn nước. Khi hết nước thì các bạn hãy tưới ha. Đây, chồi non đã xuất hiện và ra rất là nhiều rễ non. Chúng ta sẽ đặt lại vị trí cũ và tưới một ít nước. Tiếp tục đậy nắp lại, để vào một cái nơi thoáng mát như lúc đầu. Đây các bạn, hôm nay mình để quên không có mở ra kiểm tra. Hôm nay gần 2 tháng rồi các bạn. Nước ở phía dưới nó vẫn còn, nó không có hót hơi nên nó không có mất nước ha. Rễ non nó đã ra rất dài rồi các bạn. Cỡ này thì chúng ta nên tách ra để trồng cho nó thích nghi dần với cái môi trường bên ngoài. Trồng nó vào một cái chậu ha, một cái chậu nhựa chuyên trồng lan. Nếu mấy bạn trồng vào chậu thì tốt nhất là chọn những cái chậu mà có độ thông thoáng cao nha các bạn. Mình sẽ dùng chính những cái xơ dừa đó để mà lót ở phía dưới đáy, để tăng cái độ ẩm cho cái cây lan của chúng ta. Lót ít để cho nó tăng cái độ ẩm thôi, không cần lót nhiều đâu các bạn, tại vì xơ dừa chừng 1-2 năm là nó sẽ bị mục. Và mình sẽ trồng lại bằng cái than củi ha. Cái than củi này là mình đã ngâm nước và rửa lại với nước sạch nhiều nước rồi. Nếu các bạn khi mà nó đã ra được nhiều rễ thế này rồi thì chúng ta sẽ đem trồng nó lại ha, trồng nó xuống được một cái thế hệ mới, hoặc là ghép vào những cái hớt gỗ để mà cho nó quen thích nghi với cái môi trường sống mới. Mấy bạn có thể để như thế này, mấy bạn cột vào luôn vẫn được. Mình sẽ tách nó ra cái này để cho cái cây của chúng ta nó thiếu chất dinh dưỡng, nó sẽ tự bò rễ ra nhanh hơn là để trong cái cây này. Để cho trong cái cây này thì nó sẽ hút chất dinh dưỡng của cái thân này, nuôi cái cây con, rễ nó sẽ rất là chậm ra. Các bạn tách nhẹ tránh ảnh hưởng đến cái bộ rễ của nó ha. Đây, tách ra như thế này. Sau khi tách ra như thế này, chúng ta sẽ cột nó vào một cái cây để mà cấy nó xuống dưới cái giá thể mới nha các bạn. Kẹp nhựa như thế này ha, thì nó sẽ tốt hơn là một con dây gút.
Dùng một chiếc đũa dùng một lần, chúng ta lấy một đoạn hết hộp thôi, không cần để dài lắm, và kẹp nó vào, tránh ảnh hưởng tới cái bộ rễ của nó nha các bạn. Rồi như thế này ha. Và cái chậu chúng ta sẽ kê canh làm sao mà cái rễ này, cái gốc này nè, nó nằm ở trên cái giá thể ha, và những cái rễ non này thì nó vừa chạm đáy với cái mặt dụ của giá thể là tốt nhất. Các bạn nhớ là lưu ý là cho vỏ dừa ít thôi nha các bạn, tại vì vỏ dừa một thời gian nó sẽ rất là dễ bị mục, nó thủy tiên thì trồng mà mình muốn chơi lan lâu năm thì mấy bạn nên trồng những cái với than củi hoặc là đất sét vẫn được ha. Đất sét nó cũng rất là bền cho cây lan. Cố gắng chim làm sao cho cái cây của chúng ta nó thật là cứng nha các bạn, tránh hạn chế gió nó lung lay ha. Không cần cho nhiều lắm đâu bạn. Và chúng ta dùng một ít vỏ dừa xé nhuyễn ra để lên phía trước trên mặt. Thì cũng như lúc đầu mình đã nói là nếu có dông dến rừng thì mấy bạn để thì nó sẽ tốt hơn, vì cái dến rừng nó hút ẩm, nó hút nước nhiều hơn là cái vỏ dừa ha. Tránh hạn chế tiếp xúc, tránh hạn chế đè lên cái rễ của nó nha các bạn. Đây, vô một cái chậu như thế này ha. Và để kích thích tăng cái độ ẩm của cái chậu của chúng ta thì mình cũng dùng chính cái hũ nhựa lúc đầu hũ nhựa lúc đầu đã phát lỗ rồi mà, mình sẽ để vào đây và cho nước vào đây nha các bạn, để cho cái phần phía dưới lúc nào cũng được ẩm ướt, nó có chứa nhiều hơi nước hơn, giúp cho rễ lan của chúng ta mau phát triển. Như thế này ha. Và để vào một nơi thoáng mát, không được để vào ánh nắng trực tiếp nha các bạn, cho cái cây lan của chúng ta nó thích nghi dần dần ha. Đây. Và đây mấy bạn, đây là hình ảnh sau 2,5 tháng đã ra rất là nhiều lá, rễ non thì đã đâm xuống phía dưới rồi ha. Nhưng mà cái giai đoạn này thì cái cây của chúng ta nó chưa có nhiều rễ. Mấy bạn hạn chế di chuyển, tránh lung lay ảnh hưởng cái bộ rễ của chúng ta ha. Chúng ta vẫn để nước ở phía dưới đây cho nó tăng cái độ ẩm. Chừng nào mà cái rễ lan của chúng ta nó đã ra nhiều rồi thì chúng ta sẽ lấy ra, không để với nước nữa nha. Với cách đơn giản này thì chúng ta có thể nhân giống được rất là nhiều loại lan. Những cái dòng lan mà có cái thân lão hóa, những dòng lan mà mọc cây trên mắt ngủ, hồ điệp đồ cũng được nha các bạn. Rồi, của chú Mật mình xin kết thúc video đây ha. Chúc các bạn nhân giống thành công những cái lan yêu quý của mình. Chào tạm biệt các bạn.